thơ về các hiện tượng tự nhiên. Hỏi mẹ, ai quạt thành gió, thổi mây ngang trời? Ai nhuộm mẹ ơi, bầu trời xanh thế? Ông sao thì bé, trăng rằm tròn to, cuội ngồi gốc đa, phải chăn trâu mãi. Mẹ ơi, có phải cuội buồn lắm không, nên chú phi công bay lên thăm cuội? Chị gió. Cuốn sách ai để trên bàn, tự mình biết lật từng trang học bài. Mẹ bận phơi áo sân ngoài, võng du bé ngủ miệt mài cứ du. Ngọn lửa trong bếp cháy lu, bỗng reo tí tách tựa như lửa cười. Thì ra chị gió ngược xuôi, đến đâu cũng muốn giúp người một tay. Gió. Gió lúc nào cũng chạy, suốt ngày vội thế à. Lúc nào cũng huýt sáo, lúc nào cũng hát ca. Gió thích chơi trong trống, cùng bé chơi thả diều. Lại giật tung nón bé, gió bông đùa chọc trêu. Trăng sáng sân nhà em, ông trăng tròn sáng tỏ, soi rõ sân nhà em, trăng khuya sáng hơn đèn. Ơi ông trăng sáng tỏ, soi rõ sân nhà em. Hàng cây cau lặng đứng, hàng cây chuối đứng im. Con chim quên không kêu, con sâu quên không kêu. Chỉ có trăng sáng tỏ, soi rõ sân nhà em. Trăng khuya sáng hơn đèn, ơi ông trăng sáng tỏ, soi rõ sân nhà em. Chờ trăng. Trung thu đón trăng sáng, trời bỗng mù mịt mưa. Bé thở dài ngao ngán, trăng ướt nhòe buồn chưa? Bao nhiêu là bánh trái, xin đổi một trời trong. Đèn ông sao nhỏ tí, thay thế nào được trăng? Thôi thì thôi đành đợi, mai mốt trời tạnh mưa. Trông trăng ta phá cỗ, như rằm nào thu xưa. Mùa xuân trong vườn. Mùa đông vừa đi qua, cây trong vườn chút lá. Chợt mùa xuân hiện ra, bật chồi non mượt mà. Bầu trời xanh trong vắt, thánh thót tiếng chim ca. Ông mặt trời ló ra, gửi nắng mai làm quà. Bé mở tung cửa sổ, đón mùa xuân vào nhà. Mùa xuân về đâu? Hoa đào nở đỏ, hoa mơ trắng ngần, búp non nhu nhú cùng chào mùa xuân. Rồi cánh mơ rụng, đào phai hết màu, cành xanh lá biếc, mùa xuân về đâu? À em biết rồi, mùa xuân rất lạ, ú tim nắng hè, ẩn vào chùm quả. Mùa xuân, mùa hè. Mùa xuân hoa nở đẹp tươi, bướm con bướm mẹ ra chơi hoa hồng. Bướm mẹ hút mật đầu bông, bướm con đùa với nụ hồng đỏ hoe. Vui sao khi chớm vào hè, xôn xao tiếng sẻ tiếng ve báo mùa. Rộn ràng là một cơn mưa, trên đồng bông lúa cũng vừa uốn câu.
Mùa thu, trông kìa, quả thị vàng dắt mùa thu vào phố, mang theo câu chuyện cổ, thị kể bằng mùi hương. Mùa đông, trời nặng màu chì, ù ì gió bấc, vật vờ bờ tre, gió như roi quất, rét luồn khe liếp. Mùa đông vào nhà, bà trải ổ rơm, thơm mùi cơm nếp. Mặt trời đỏ rực, lên từ đằng đông, như quả cầu hồng, ai treo lơ lửng. Ông trời bật lửa, chị mây vừa kéo đến, trăng sao trốn cả rồi, đất nóng lòng chờ đợi, xuống đi nào mưa ơi. Mưa, mưa xuống thật rồi, đất hả hê uống nước. Ông Sấm vỗ tay cười, làm bé bừng tỉnh giấc. Chớp bỗng lòe chói mắt, soi sáng khắp ruộng vườn. Ông trời bật lửa, xem lúa vàng trổ bông. Nắng, nắng vừa đậu trên lá, gió rung nắng rơi ngay. Em chạy vội ra nhặt, nắng không vào bàn tay. Hoa cúc vàng nắng đậu, hoa cúc càng vàng tươi. Nắng mà có hoa cúc, nắng cũng thơm nắng ơi. Cái nắng đi chơi, cái nắng đi chơi, dắt trưa qua phố, dắt gió qua trời, dắt hương qua ngõ. Cái nắng đi chơi, dắt mây qua núi, dắt tiếng chim rơi về thăm khe suối. Cái nắng đi chơi, bóng râm ở lại, và tiếng du hời rất êm của ngoại. Cái nắng đi chơi, bé còn say ngủ, ru hỡi ru hời, cái ngủ còn say. Cầu vồng, chiếc cầu vồng bảy sắc, uốn mình góc trời xa. Cầu vồng cũng có bạn, cùng vươn qua mái nhà. Chiếc cầu vồng bảy sắc, lung linh cong lên trời, như lưng mẹ hôm sớm, làm lụng chẳng nghỉ ngơi. Ơ kìa cầu vồng nhỏ, còng lưng cõng cầu to, như đôi bạn thân thiết, chẳng xa nhau bao giờ. Mưa, mưa rơi tí tách, hạt trước hạt sau, không xô đẩy nhau, xếp hàng lần lượt. Mưa vẽ trên sân, mưa dàn trên lá, mưa rơi trắng xóa, bong bóng phập phồng. Mưa nâng cánh hoa, mưa gọi chồi biếc, mưa rửa sạch bụi như em lau nhà. Mưa rơi, mưa rơi, mưa là bạn tôi, mưa là nốt nhạc tôi hát thành lời. Mưa rơi tí tách đều đều, từng giọt mưa rơi. Mưa xanh cây lúa, mưa mát cánh đồng, mưa cho hoa lá nảy lộc đâm chồi. Từng giọt, từng giọt mưa rơi, mưa rơi.